So today, my dear Dharma friends, I'm so fortunate to have another opportunity to meet you and to talk to you, and I'm so grateful to the kind Rinpoche Khenpo to connect to you and connect to your temple. And it's really an inconceivable a fortune. It's because we have a Dharma connection from previous lives, and I'm very grateful to the kind Rinpoche, the precious Khenpo or abbot here. So now I'm here. I remember my first time coming here and meeting Rinpoche, the kind abbot. And so what I'm going to share with you today is the benefits of the 6-syllable Mani mantra and how it is related to the 6 paramitas. So according to the scripture teachings, for many generations, many hundreds of years, actually people can study those scriptures endlessly. But then there's also people like myself who do not have the opportunity to study, but who have a lot of devotion to the Dharma and who want to engage in practice. For them, there is nothing that is not included within the 6 syllables of the Mani mantra. The Buddha Shakyamuni himself explained where the 6 Mani mantra comes from. It comes from love. So the essence of the 6 syllables are the 6 paramitas. So the 6-syllable Mani mantra, the Buddhas of the 3 times is the essence of the Buddhas of the 3 times. For an ordinary person, there is this deity Chenrezig, who is the father of all the Buddhas, and then the great mother Dharmakaya is like the Uttara, is like the mother of all the Buddhas. But actually, what a Buddha is nothing but really love and compassion. What needs to be cleared away when we attain enlightenment is self-grasping. And the only way to do that is to cultivate love. There is no other way. So Chenrezig is the embodiment of great compassion in essence. So all of the Buddhas of the 3 times of past, present, and future, they have a single teaching. So the 84,000 teachings of the Buddha are included within the precious Bodhichitta. So the precious Bodhichitta are the words of all the Buddhas of the 3 times. Even though I do not have much learning, what I know is the 37 practices, but that is the heart of all those Buddhas.
So some people think that the worldly traditions and the religious traditions are different, and they think that I only need the world, I don't need any religion. But that's really a big mistake, because if you want to be happy, the only cause of happiness is love and compassion. Because you have Buddha nature, pure Buddhas and impure sentient beings, large and small, everyone has a mind, and that mind is the cause of enlightenment. And this is what the Buddha has realized. So if you want to be happy without love, there is no way you will ever be happy. Even the slightest love leads to the slightest wisdom, and the slightest wisdom is able to accomplish the slightest happiness. So therefore we should know that the worldly system and the spiritual system or religious system are not separate. So that's the first thing that we need to understand. So the Buddha Shakyamuni said something in the Samadhi Raja Sutra that I encountered, and it said there, in 1,000 world systems I taught the Dharma extensively, even though the words are distinct, the meaning is the same, and if you practice a single one, it is like practicing them all. So the Dharma consisting of Pratimoksha, Bodhisattva and Vajrayana, it is said that without individual liberation, Pratimoksha, there is no Bodhisattva. Without Bodhisattva, there is no Vajrayana. In the Pratimoksha, we have to understand suffering and understand that the only cause of that suffering is self-grasping. And that's what the Bodhisattvas then realize. And then in the Vajrayana, we realize that everyone has Buddha nature. Nobody knows that mind is like an ice block. So first the Buddha introduced us, ice is water. So you need warmth to melt the ice block in order to become one with the ocean water. If you attain enlightenment, you experience happiness. The only cause of happiness is love. This is basically the Buddha's teachings. In the 37 Bodhisattva practices, it says, the Buddhas arise from the altruistic mind. All of your suffering comes from the wish for your own happiness. And then the ultimate truth, the Buddha said that there is no self. Whenever you realize that there is no self, you realize the meaning of the Vajrayana. And until you have realized that, we can speak about Vajrayana, but we have not really understood its essence.
So the Buddhas have said actually all sentient beings possess love naturally. Even the smallest little animal, the mother loves her child, and the child loves her child. So we can recognize love by looking at the relationship of a mother and her child, and that's how Buddha see all sentient beings in the six realms, like a mother sees a child. It is because you're samsaric sentient beings, the Buddha said, that you only cling to your own children, but you have a resentment against others. If you want to be free from suffering, you need great love. Then you attain the state of enlightenment. So this kind of love is what melts the ice block of self-grasping. And as a result of that, in the future, you will realize that there is no duality. First, we need to cultivate love where it has not arisen. And we must not allow it to decline where it has arisen. And the only way to do that is to practice the Dharma. No matter anyone really loves their family and friends, but our love is very limited. But Sangha, for example, they feel love for all mother sentient beings limitless as space. It pervades them all in an unbiased way. So it is kind of like if you have love, you're kind of it's like a sale basically. It's like a precious gold. You're making a very precious business deal this way. So when you understand the qualities of love, then you will temporarily attain birth in the higher realms and ultimately attain enlightenment. There's with 100% certainty. So whether you think that you need religion or not, then what you are basically saying is, if you don't need love, you don't need the Dharma, you don't need love. But anyone needs love. Even animals need love from their mothers. So love is something natural, something inherent to us. Nobody has created or artificially created it. Of the 10 non-virtuous actions, and there's 10 virtuous actions and 10 non-virtuous actions. The 10 virtuous actions arise from love, and with 100% certainty, all the 10 non-virtuous actions arise from self-grasping. Milarepa had said, if you understand the quality of Bodhichitta, then the 10 virtuous actions arise naturally, and the 10 non-virtuous actions are naturally purified. So just naturally, if you give rise to love, negativity will leave your mind. Naturally, you will accomplish the benefit of others. So this is what we call a perfection, or paramita, something that we practice until we have finally become rid of self-grasping altogether. So we are training in the qualities of a Buddha. The 6 Mani syllables are also the seed syllables of the 6 Buddhas who appear in the 6 realms of samsara in order to benefit sentient beings. What's the root of the 6 realms of samsara? It is the afflictions, 6 afflictions. And the root of the 6 afflictions is self-grasping. It is only self-grasping, and the only antidote is love and compassion, the altruistic mind. It is just like the seed growing into a sprout, growing into a flower. This is how we can understand the growing of love within our mind. So this is how the 6 paramitas are complete within just that mind of love.
giờ thì chúng ta vẫn cần phải thực hành, chúng ta hành pháp để có thể hoàn thiện được 6 ba la mật, 6 chủng tự trong câu minh chú, trong lục tự đại linh thần chú. Mỗi một chủng tự là hóa hiện của mỗi vị Phật hóa hiện ra cõi ta bà để đem lại hạnh phúc cho chúng sinh. 6 vị Phật ấy hiện ra bởi vì chúng sinh có 6 xúc tình tiêu cực. Những xúc tình tiêu cực ấy đến từ đâu? Những xúc tình tiêu cực ấy đến từ chính một cái nhân duy nhất, đó chính là tâm chấp ngã. Và cái liều thuốc duy nhất để có thể đối trị với tâm chấp ngã chính là tình yêu thương. Như vậy, cái tình yêu thương hãy tựa như một hạt giống. Đầu tiên là một hạt giống nhỏ nhoi, sau đó nảy lên thành một hạt mầm và cuối cùng mãn thai thành một bông hoa nở rộ. Đó là cái cách tình yêu thương phát khởi trong tâm của chúng ta. Vì vậy, khi mà trong tâm của chúng ta có được tình yêu thương thì một cách hoàn toàn tự nhiên mà không cần dụng công, 6 thực hành ba la mật sẽ hoàn thiện ở trong tâm tình yêu thương ấy. So regarding Chenrezig, we have said that he is the father of all the deities. He pervades all of space. And it is said that he arises, is an embodiment of pervasive compassion. In the 37 Bodhisattva practices, it says, in the beginning, it says, Chenrezig has realized that all phenomena neither come nor go. So this love is always there, omnipresent, never coming, never going. There's never a time where he's not here. Also, according to the scriptures, we speak about 6 times for day and night, but there's no time. It's always there. And wherever there is space, that's where Chenrezig is. There's this image with Chenrezig without legs. It's just like in 37 practices. Why I created this image, but why? It is for me. It is an image of the 4 immeasurables that pervades all space. We speak about all sentient beings pervading space. Wherever there is space, sentient beings pervade. Wherever sentient beings pervade, karma and suffering pervades. First, we need to understand suffering. Where does it come from? It comes from self-grasping, from the afflictions. If you understand that, and where is that self? What is that? When you think about others, you don't think about yourself. When you think about yourself, you're not thinking about others. So that's, if you understand that, there's no one who doesn't want to be happy. Everyone wants to be happy. So it's very hard for anyone to begin with cultivate love for all beings. We say that verbally, but we don't really feel that. When somebody comes to hurt and harm us, no one is able to cultivate love for them. That is why Chikden Somgön had said, first and foremost, we have to put these enemies and obstructors because they are very kind to us. It is because due to the enemy, we are able to recognize anger and the other afflictions. If there is no one who triggers our anger, who are we going to practice patience with? If there is no one to develop attachment for, how are we going to practice ethical discipline? So then, when these arise, we are able to see them and to apply the appropriate antidotes. So actually, the hating friend is someone who is very kind. This is a special quality of the Jigong Kagyu lineage. In the very beginning, we start with our opening prayers of Refuge and Bodhichitta in this way, because if we cultivate love for those who we don't like, then we really have love. For example, if somebody insults you, immediately we get angry. We feel like he said that to me. But this is not true. Actually, this other person, he is harming me, that thought, there's this I. So now due to that, I can recognize my own anger. Without this other person, I cannot recognize my own anger. So actually the Chimel Rinpoche said that recognizing from that perspective, the enemy is our kindest friend, because it becomes a stepping stone to attaining cities through cultivating love for the enemy. When that kind of love arises, the 6 parameters will actually arise naturally. First of all, we need to understand, where does this enemy come from? In a previous life, he was a family member, a parent, a friend, a teacher, someone that treated you with the greatest love, but you mistreated them, you hurt them. And all of that love that they had for you had transformed into anger. For example, it's like powerful, like a nuclear bomb. You can use it for useful, beneficial things. It can become medicine, or it can wipe out the entire planet. It depends how you use it. Nowadays we can see what people do. There's rich people in this world.
So they care for the parents, for example, they care for their children, but then the children don't care about their parents, and even before they die, they already fight for their money and for their house. How does the parent feel about that? I care for them their entire life. They don't care about me. They don't cry when I die. All they care about is my money and my house. And so then they hear about all of these like plans that those children have. And so then it is said that when somebody comes and takes your wealth, it is a karmic creditor of having stolen from others. And likewise, there is no other hell than hatred. Just like when the seed is black, then the flower will be black. So first of all, this is important for everyone to understand. I'm a very simple-minded person, but this is how I see it, how I regard it. Ngài nói rằng Đức Quan Âm chính là vị người cha hiền của tất cả các vị bổn tôn tràn khắp không gian. Và trong kinh điển có nói rằng Đức Quan Âm chính là người đã chứng ngộ được vạn pháp không đến của không đi. Ngài có một trí tuệ toàn tri, và như vậy thì hóa thân của Ngài luôn
So then all your friends, they said now the 6 parameters are the essence of this 6 syllables. So nobody has perfected the 6 parameters. We are practicing them. For example, if a mother loves her child, she will not be greedy. She will give anything to the child. That's generosity. What's ultimate generosity? According to the Holy Dharma tradition, it is explained that generosity is the antidote to greediness. It is because if you don't have the karma from previous lives, even if you're greedy, it doesn't help you. Of course, you shouldn't waste things, but even if you feel impoverished, it doesn't help to hold back. It only binds up your mind. You become tense. Every time we have to give something to someone, we suffer. Every time we get something like $10, we think we got something, we are happy, but that actually increases our self-grasping. And even if you get $1 million, to that extent, you're accumulating self-grasping. So then, and if you know, every time we pay something, for example, we want to buy something and it's very expensive and we can't buy it, and so today there's a sale and it's cheaper, and so we feel very happy if we get a good deal. So in this way, continuously we accumulate greediness and holding back and not wanting to give. So if we don't have the merit from previous life of generosity, then one day you will lose everything you have, even if you have that. There's no benefit in being greedy. If you have the merit and the karma, no matter how hard you try, but even if you don't try, things will happen. And if you do not have the karma, no matter how hard you try, you will gain nothing. So it is the antidote to greediness. So if whenever you give away. For example, like a mother gives medicine and food and anything without holding back, even if she has nothing left on her own. She's not greedy. Then regarding ethical discipline, then the mother not only wants to help the child, she doesn't want to harm the child, and that is ethical discipline. It means to apply methods to not get angry at sentient beings and so forth. Patience is that no matter how difficult it is, whether you send the child to the school or the hospital and so forth, and when you go into an airplane, you keep like a necklace of the child on your neck. You always remember the child wherever you go, and you never forget about the child. So then normally we feel very disgusted when we have to wipe somebody else's dirt off, but we're not disgusted when it's our own child. So why is that? It's kind of strange. It's because of self-grasping. And also it is the quality of love. If you have love, you naturally are generous, you are ethical, and you're patient. And then also day and night you work, you want to send the child to school, you need a house and so on. You only think about the child all the time. You don't know what the child actually is going to do once it grows up, but you still work hard, and that's diligence. Then meditation is naturally there. You send the child to school, child goes out, and you always wonder, what's my child doing? You always think about the child. It never leaves your mind, so you're always connected to your child. That is meditation. However, ordinary beings don't have wisdom, and that's because they think that that's my child, and only my child has to be happy. I don't really care about anybody else. And then that way, the 5 parameters bring half a benefit to your child, but then the other half is toxic or poisoned by self-grasping. So the fault of self-grasping destroys love. So in this way, samsaric sentient beings turn good qualities into a fault. So actually within love, the 6 parameters or 5 parameters are complete. Just the parameter of wisdom is lacking.
And then even in a worldly tradition, the love is the same. But the problem with not knowing the Dharma is that even though whether you have a friend or a child, or for example you care for your child, you send it to school, it graduates from school, and then they do all kinds of things you're not happy about, then you get angry, then you have wasted all your love. You feel that I raised that person, I raised him, but it was useless. Now he's not doing anything. Nothing came of him. So then it becomes like an enemy, and you cultivate hatred. A person who understands the Dharma would think in this way, would think that whether he helps me or not, I don't know. I don't know if he will ever take care of me. It's not so sure if my child is my enemy or my friend. It all depends on karma. I will benefit this child. That's my generosity. I will practice the 6 Pervades, does not harm them. That's ethics and so on. Even if you're not a Buddhist practitioner, you go to work. If you're a Buddhist practitioner, you go to work, you think, I have to work at this company. You have nothing to give, but I'm offering my physical work, my body. And I will do my best to perform my job really well without deceiving or cheating. That's ethical discipline. Then I don't get angry, I won't fight about my salary and with my colleagues. Everyone has been my parent. I will practice patience. And I always want that my company goes well. Anything that happens, the success. I pray for the success of my company, or for the success of may the company benefit the country and so on. And it's okay to take a salary, but if you have this wish to benefit others, may it all well. That's the essence of love, and this kind of love that will stay with you in all future lifetimes. That's my precious jewels. If you feel love for others, for example, if you give a gift to a beggar, then you feel that I have compassion for him. I'm giving him a gift. I'm very kind to him. Actually, he's very kind to me, because through him I'm able to cultivate compassion, even if it's not much. Or if you see a little animal, you cultivate compassion, and then you remember that due to this animal I have compassion. If someone harms you, due to this person I was able to practice patience and recognize my anger, so thank you to that harm doer. So ultimately it all comes down to love. This is what I have to hold on to it for all future lifetimes. Even if a criminal came today and threatened to shoot you and kill you, you would think that whether he kills me or not is my karma. If it's not my karma, he can't kill me. If it's my karma, even a protected king will be assassinated. So therefore you pray to the 3 jewels. And think that may this being not fall into the lower realms. May I benefit all sentient beings. If someone kills me, it's my karma, but then this poor being has to go to hell. So you practice according to the 37 practices. Even if someone were to kill me today, you're selling your body for bodhichitta. That's the greatest business deal that you can strike in your life. In this way, the enemy really had helped you. He also made a connection to the Dharma. So the one who, whether you're alive or not, everyone becomes your friend. Even if you're a poor person who has nothing at all, you just think, I want to benefit sentient beings, you beg for food, and just have a wish to benefit all sentient beings. If you never separate from this mind, just naturally you will develop this generosity of giving the Dharma. For example, you will rejoice in the generosity of others, or if others practice ethical discipline, you rejoice. If you rejoice, actually you will receive the same benefit. This is what you understand. So you practice generosity, you practice rejoicing, and you just beg for your food. Milarepa had said, if you know the Dharma, even a poor person, a beggar, is happy. If you're rich, it makes you happy. Doesn't matter. Even if you're rich, you know that this wealth is due to the merit I have from a previous life. So it is all the result of generosity. Now I have to help more. I have to help others, schools and hospitals, the country, and so forth. Everything becomes an offering. So in this way, we have to know how to perpetuate merit. This is according to the Buddhist view. With wisdom, we are able to hold on to love, like our life force, for in this and our future lifetimes, because we know that the mind cannot die, and the friend of my mind is love. So when you cultivate love, you attain birth as a being, as in the God realm or in the human realm. For example, Gampopa had said that when he spoke about the qualities of the Dharma and the true ornament of liberation and so on. So if you understand it according to that, that would be excellent.
So we have to think about the benefit of connecting to the Dharma's qualities and the faults of not connecting, and then you know what the Dharma really is. Is it of benefit, or is not having it? What kind of difficulty or harm arises from it?
khi mà chúng ta gặp những cái tình huống như vậy, chúng ta phải biết khẩn cầu lên cho Tam Bảo. Chúng ta đừng sợ hãi mà phải khẩn cầu rằng là ôi cái người mà ngày hôm nay giết con, nếu như đó là nghiệp của con phải chết thì xin hãy để cho con chết với tình yêu thương và lòng quy mẫn. Nguyện cho cái người đến đây với con, bởi vì cái người mà đến đây giết chúng ta thì cái người ấy đang phạm phải một ác hạnh. Vì thế thì chúng ta phát khởi một cái lời nguyện rằng là nguyện cho cái người đó không có bị tái sinh vào cõi thấp, bởi vì cái người đó thật là tội nghiệp, thật là vô minh, không có biết được giáo pháp cho nên phạm phải một cái ác hạnh tày trời. Vì vậy trong 37 pháp hành của Bác Đạo có nói rằng kể cả khi mà một người lên hôm nay đến giết chết chúng ta cũng không được nổi lên cơn sân hận. Thực sự bởi vì chúng ta khi mà chúng ta chết đi và chúng ta mang trong mình khi mà chúng ta qua đời một cái tâm bồ đề thì cái điều đó thật là vô cùng trân quý, không có điều gì quý hơn thế nữa. Đó chính là cái cách mà chúng ta luôn luôn quan tâm để có thể thực hành giáo pháp. Đó là cái cách mà giáo pháp có thể giúp đỡ cho chúng ta trong con đường đời, con đường tu. Và có người thì nói rằng là con không có cái gì để cho cả, con không có cái gì để bố thí thì làm sao mà con thực hành 6-3-5 mà con thực hành hạnh bố thí. Thì Ngài nói rằng kể cả là một cái người ăn xin chúng ta cũng vẫn có thể thực hành được. Một cái người ăn xin khi mà chúng ta thực hành thì một người ăn xin khi mà chúng ta thực hành 3-5 bằng cách là luôn luôn không bao giờ xa rời cái ý nghĩ đem lại lợi lạc cho tất cả mọi chúng sinh ở trong tâm, thì lúc đó cái việc mà chúng ta ăn xin đó nó cũng trở thành một cái hạnh của bố thí, đó chính là bố thí pháp. Sau đó chúng ta cũng có thể thực hành hạnh hoan hỷ. Chúng ta hoan hỷ với tất cả những cái công hạnh của người khác. Khi mà thấy ai làm được một cái điều tốt chúng ta hoan hỷ. Khi mà thấy ai thực hành đúng theo giáo pháp chúng ta hoan hỷ. Từ tận đáy tâm chúng ta hoan hỷ với cái hành động thiện hạnh của người đó, thì khi đó chúng ta cũng sẽ nhận được những cái lợi lạc giống y như là cái người thực hành cái hành động đó vậy. Vì thế thì một cái người ăn xin khi mà chúng ta ăn xin đồ ăn, chúng ta cũng có thể thực hành những cái hạnh 3-la mật bằng cách phát khởi một cái tâm không bao giờ xa lìa, cái mong nguyện đem lại hạnh phúc cho tất cả chúng sinh. Đức Milarepa đã từng nói rằng nếu như một người hiểu biết giáo pháp thì người đó dù có nghèo đến thế nào đi chăng nữa cũng là người hạnh phúc nhất thế gian. Còn ngược lại nếu như chúng ta không hiểu về giáo pháp thì chúng ta có giàu đến cách mấy đi chăng nữa chúng ta cũng chẳng thể nào đạt được hạnh phúc. Thực sự chúng ta phải hiểu được rằng giờ đây chúng ta có được một cuộc sống đủ đầy sung túc ấy chính là nhờ những cái nhân duyên tốt lành của việc thực hành hạnh bố thí trong những cái đời kiếp trước. Vì vậy đời này chúng ta thật sự phải biết ơn cái điều đó, là chúng ta lại càng thực hành nhiều cái hạnh bố thí hơn. Chúng ta ủng hộ cho trường học, chúng ta ủng hộ cho bệnh viện, chúng ta cúng dường lên Tam Bảo v.v. Đó chính là thực hành hạnh cúng dường, đó là cách mà chúng ta tích tập được công đức, đó là góc nhìn cho tri kiến của Phật giáo. Như vậy dù cho ở những tri kiến của Phật giáo hay là dù cho ở cuộc sống bên ngoài, chúng ta đều thấy được rằng tình yêu thương chính là hồn sống, chính là cái nguồn sống duy nhất. Và cái tâm này của chúng ta thực sự sẽ không có bao giờ chết đi, mà nó luôn luôn còn mãi. Vì vậy tình yêu thương ấy chính là người bạn thân thiết nhất của cái tâm, và chính tình yêu thương ấy sẽ đem lại cho chúng ta được tái sinh, được quả tái sinh ở những cõi cao một cách tạm thời, và về mặt rốt ráo thì sẽ đạt được giải thoát, sẽ đạt được giác ngộ. Đó chính là những cái điều mà Đức Gampopa đã dạy ở trong Quý Kinh Pháp bảo trong quý của sự giải thoát. Đó chính là tinh túy của cuốn sách của Đức Gampopa. Và như vậy thì chúng ta cũng cần phải hiểu được rằng là những cái lợi lạc hay là những cái điều tốt khi mà chúng ta thực hành kết nối tâm của mình với giáo pháp. Và qua những cái ví dụ vừa trên thì chúng ta thấy rằng là nếu như không biết kết nối thực hành kết nối tâm của mình với giáo pháp thì chúng ta sẽ chịu rất là nhiều những cái khổ đau. So the foundation of the 6 paramitas is bodhicitta, and the essence of that, we have to think about this again and again. It's actually love. We have mentioned it again and again. It's immeasurable love on the relative level, the love that we have for each other. So it is through connecting to each other that love arises. For example, you have a friend that you love very much, and when it has helped you, when you think of this person, what arises in your mind, you think, oh, this person was so kind to me in the past. So these kind of feelings have to arise. Again, many of these feelings have to arise.
So then you think about how long this person has been your friend and so on. And in this way, you actually, with your friend, you practice the 6 parameters. Otherwise, it's very difficult to cultivate immeasurable love. I'm, for example, a very sinful person. So there's nobody worse than me, probably. However, I've realized that if I don't think about immeasurable love, everything I do becomes empty. First of all, you think about the kindness of your mother. We're all born from a mother. So, and everyone has been my mother, so we're all the same. So actually, when we say that, mostly people don't feel much when we think about that. But then think about the kindness of your teachers, for example. Whatever you know in this world or in the Dharma, in both systems, anything good and beneficial you have learned from your teachers. Without that, you won't know anything. You would be ignorant, maybe looking like a person, but acting more like an animal. So all of these teachers that you had until now, science teachers and school teachers and Dharma teachers, the teachers of both systems are very precious. So you think about their qualities in this world. For example, science. How much have they developed the world? How much happiness do we have? How is it that we can fly on an airplane? How would it be if we would have to walk? So we remember that with gratitude and think that they are wonderful, that they did something great for us. If you think in this way, then love arises in your mind. So your parents, your teachers, and your country. Whatever your country is, that country is very precious. In general, wherever you're born, every country has their own collective karma. But in general, the country is very precious. Because how would it be if you wouldn't have this country? Not one person could make anything. In one country, people come together, some work really hard. And so some are able to then they create like water and electricity and road. Every time you travel on the road, you remember, oh, this was made by the country. All the countries in the world are very kind to their people. It's very difficult without a country. And then if you're not wealthy, that's because you lack merit. Then you need to accumulate more merit. So if you understand karma, the Dharma, you will think in this way. Otherwise, if you don't understand that, you would blame it on others. So remember about those 3, the parents, the teachers, and the country. Then this continuous feeling of love and appreciation arises. And then every time you meet a official and anyone who works for the country and so on, you will feel appreciation. You feel about the school and then the hospitals, all the little things that are created by the country. Then a real feeling of love arises. So sometimes we cannot even cultivate that kind of love for our own family. But for example, we want to make money. But who gives you money? You can't really make your own money, but you go to work. But often when people have to pay taxes, and then they don't want to. But actually you benefit the country. Or if you go to hospital, the hospital benefits many people. Sometimes you have to pay for things anyways, whether you want to or not. And you can make that an act of generosity. That's a natural way of cultivating merit. So naturally, when there is love, then you will practice generosity and ethical discipline and patience and diligence and meditation and wisdom. So you develop understanding of karma, cause and effect, the quality of love. So those who understand the Dharma will know how to hold on to love with wisdom. Ngài nói rằng thực hành khi mà chúng ta có tình yêu thương và lòng bi mẫn thì đó là lúc mà chúng ta một cách tự nhiên sẽ thực hành 6 ba la mật. Và như vậy thầy nhắc lại một lần nữa và tinh túy của 6 ba la mật ấy chính là tình yêu thương, và tình yêu thương ở đây là tình yêu thương vô lượng đến với tất cả mọi chúng sinh. Khi mà chúng ta kết nối được với nhau, khi mà chúng ta có một cái sự nhớ nghĩ suy nghĩ đến người khác, thì lúc đó một cách tự nhiên chúng ta phát khởi một tình yêu thương giữa hai người. Ví dụ như hãy nghĩ đến những cái người bạn thân quý nhất của chúng ta, người ấy đã làm những cái điều tốt lành với chúng ta, người ấy đã giúp đỡ cho chúng ta rất là nhiều. Khi mà nghĩ về một cái người bạn đã giúp đỡ cho chúng ta rất là nhiều như vậy, thì một cách tự nhiên trong đầu của chúng ta sẽ hiện lên người ấy với một cái cảm xúc yêu thương dạt dào ở trong lòng. Cái cảm xúc đó chính là cái điều mà chúng ta cần phải chú ý, cái điều thực hành rất là quan trọng. Và chúng ta nghĩ rằng là cái người ấy đã làm bạn với chúng ta bao nhiêu lâu rồi, đã cùng với chúng ta đi qua biết bao nhiêu cái gian khổ rồi. Nghĩ như vậy thì chúng ta sẽ càng phát khởi được cái tình yêu thương lên với cái người bạn ấy. Và qua đó thì một cách tự nhiên chúng ta sẽ hoàn thành được 6 ba la mật. Thật là khó
như thầy nói rằng là có thể là chẳng có ai tệ hơn cả thầy cả, nhưng mà thầy hiểu được rằng những cái điều phẩm tánh tốt lành của tình yêu thương, và vì vậy thầy luôn luôn không có bao giờ xa rời tình yêu thương và lòng quy mẫn. Chúng ta thường hay nhắc đi nhắc lại rằng tất cả mọi chúng sinh đều đã từng là cha là mẹ của chúng ta trong kiếp trước. Mặc dù nói đi nói lại về cái điều đó, nhưng mà chúng ta thực sự thì cũng chẳng có phát khởi được mấy cái niềm cảm xúc. Vì vậy chúng ta phải lấy những cái ví dụ khác, chúng ta phải thực sự có cái sự quán chiếu. Ví dụ chúng ta hãy quán chiếu về cái vị thầy của mình, những cái vị thầy của chúng ta trên con đường đạo lẫn con đường đời. Những cái người đó là người đã đem lại cho chúng ta rất là nhiều những cái điều hay lẽ phải, đem lại lợi lạc cho chúng ta rất là nhiều. Bởi vì nếu như không có những cái người thầy ấy thì làm sao mà chúng ta trở thành một cái người hiểu biết, chúng ta trở thành một cái con người tốt có ích. Nếu như chúng ta không có những cái lời răn dạy của các vị thầy của ở cả những con đường đạo, ở cả những con đường đời, thì lúc đó chúng ta sẽ rất là vô minh. Chúng ta có hình tướng của con người nhưng mà chúng ta sẽ hành xử chẳng khác nào con vật. Vì vậy mỗi khi mà chúng ta vì vậy thì ở cả trong cái thế gian này nó có hai cái hệ thống, một là hệ thống thế tục và hai là hệ thống giáo pháp. Như vậy thì dù cho ở hệ thống nào đi chăng nữa thì những cái phẩm ánh của vị thầy ấy đều là rất là trân quý. Chúng ta hãy lấy ví dụ như là những cái vị thầy khoa học hay là những cái người mà nhà khoa học đã phát minh ra rất là nhiều những cái phát minh tuyệt vời để có thể giúp cho cái điều kiện sống của chúng ta nó tốt đẹp hơn. Giả sử như là chúng ta phát minh ra máy bay, nhờ có những cái nhà khoa học phát minh ra máy bay cho nên giờ này chúng ta có thể bay từ cái đất nước này đến cái đất nước khác thay vì đi bộ. Như vậy là cái điều hết sức tuyệt vời. Như thế mỗi khi mà chúng ta sử dụng hay là mỗi khi mà chúng ta tận hưởng những cái tiện nghi tiện ích nào thì ngay lập tức chúng ta phát khởi lên một cái lòng biết ơn với người, lòng từ bi vô lượng như vậy. Thì bằng cái cách huân tập như thế mà chúng ta có thể phát khởi được cái lòng từ bi, chúng ta có thể phát khởi được lòng đại bi. Như vậy có ba cái đối tượng mà chúng ta phải luôn luôn quán chiếu và nhớ kỹ. Thứ nhất là những cái vị cha mẹ của chúng ta, thứ hai là những cái vị thầy của chúng ta ở cả trên con đường đạo, con đường đời, và thứ ba là tổ quốc của chúng ta. Tổ quốc của chúng ta chính là nơi mà ta sinh ra. Chúng ta đương nhiên là sinh ra trong cùng một đất nước, bởi vì chúng ta có cùng một nghiệp tộc nghiệp giống như nhau. Nhưng nói chung đất nước này nơi chúng ta sinh ra thật là một điều trân quý. Chúng ta đã được tái sinh ở đất nước này, hãy nghĩ như vậy. Bởi vì không có một người duy nhất nào có thể tự tạo nên đầy đủ tiện nghi trong cuộc sống, không có một người duy nhất nào có thể một tay xây dựng nên được tất cả, mà phải là sự tập hợp của tất cả mọi thành viên trong một đất nước đó. Sự đóng góp của tất cả mọi thành viên mới có thể xây dựng nên được một tổ quốc, một xã hội tuyệt vời như chúng ta đang sinh sống đây. Bất cứ khi nào mà chúng ta đi trên đường, chúng ta sẽ thấy những cái tiện nghi, ví dụ như là đường xá, nước ngon, điện nước, tất cả những cái điều đó chúng ta đọc và chúng ta phải nghĩ được rằng là ôi, cái điều tiện nghi này hiện giờ chúng ta đang sử dụng là đem đến cho chúng ta bởi những cái người làm việc, những cái người trong đất nước đem cho chúng ta, là của tổ quốc của chúng ta. Vì vậy chúng ta phải thực sự biết ơn họ, thực sự nghĩ rằng ôi những người này thật là tuyệt vời và thực sự rất là dễ mến. Sau đó thì chúng ta hiểu được rằng là khi mà chúng ta, và vì có cái sự thấu hiểu về giáo pháp nên chúng ta hiểu được rằng là những cái người mà làm việc trong đất nước, ví dụ như là quan chức chính phủ hay là những người làm việc trong nhà nước vân vân, những người đó chính là người đã đem lại cho chúng ta những cái tiện nghi và chúng ta càng phải biết ơn họ nhiều hơn nữa. Sau đó thì chúng ta cũng hiểu được rằng là những cái điều lợi lạc mà chúng ta có được ở cái cuộc sống này, ví như là một cuộc sống hết sức tiện nghi, ví như là cái tiền tài sung túc, nó đều đến từ công đức mà chúng ta đã
So the practice of the 6 paramitas so naturally abide within immeasurable love and compassion. But there's a slight difference between love and compassion. So some people actually have a strong habituation to love and compassion in a previous life. So they bring with them a continuum of merit. And then there's others who only have a temporary benefit but not an ultimate benefit. And that is because the mind generation and motivation was not perfect. However, if you understand immeasurable love instead of ordinary love, that is compassion that is or infused with love, that becomes the true cause for merit. So those of us who understand karma, we understand that since beginningless time, love has been the kindest to you. So we remember love and the kindness of others, and we wish to repay their kindness. So when this feeling of love arises within, in the Pratimoksha, it is also said that a peaceful conduct of conduct comes also from love. Actually, mindfulness is the basis of all qualities. Naturally, when the mind is loving and kind, naturally the mind will be mindful. That is how mindfulness is based on love. For example, naturally, you already know that all beings are one's parents. In the beginning, you think about that, but when it's immeasurable, you naturally don't have to think about it anymore. Just naturally, you don't want to harm anyone. You don't want to give anyone suffering. You become aware of other people's suffering, just naturally. And due to that, actually, all of your activities become peaceful and subdued, actually according to the Pratimoksha. So that's why the Pratimoksha is also based on love, actually. So this immeasurable love, when it arises, compassion arises from that naturally. Even if you see the smallest animal, when compassion, you feel the suffering of others and you don't want to harm them, so that's compassion. Then you want to help them, and if you can, you will, and if you don't, you dedicate for them, you pray for them. So that is a quality of the Dharma. We apply methods to cultivate love where it hasn't arisen, and we do not allow it to decline. We try to bring it with us from lifetime to lifetime in the future. So if you have love, as a result, temporarily you will achieve the happiness of the 3 higher realms. There is no way you can find the precious human body without love. Even if you just keep a single vow, for example, it is said if you see liberation mantra, also you attain birth in the higher realms. So then you attain birth in the higher realm, and your karma ripens. But then the reason why there is so few human beings is because there is not enough love. Love ring is so small, and the smaller love, the smaller the body, and in the end there's no more body. We become formless. So how did that happen? First we think, do we have one mind, or is our mind separate? He wants to be happy. This animal wants to be happy, doesn't want to suffer. He's also happy, he wants to eat. He's just like a person. So then why does he look different? Why is his body different? If you look at the mind, we always think me, I. And that makes the mind solidified, very tight. It becomes more and more small. In the end, you can't even bear your own suffering. There's many people in this world who even commit suicide. So, for example, some people spend hundreds and thousands of dollars for their medical treatment. Why do they commit suicide? It's because due to the self, the mind has become hardened like an ice block, and in the end it will break. Then they go to schools and kill others, shoot others, and so on. Then they kill themselves. Why is that? It's because the self binds them up so tightly that they can't bear it anymore. And that is why they are even able to take their own life. So the problem is that they don't understand the fault of self-grasping, because suicide, for example, is the fault of self-grasping. The more you don't see that, the more you have an aversion against others. The more you attach to yourself, the more you have an aversion against others. For example, if people want to wipe out the whole planet with nuclear bombs, but then you also die together with them. That's quite stupid. That's ignorance. So if you think about the qualities of the 6 paramitas, temporarily you take birth in the higher realms, and ultimately you attain enlightenment. So think about the qualities of bodhicitta again and again. Hold on to love and bodhicitta. The Buddhas of the 3 times call it the precious bodhicitta, and that is love.
When you finally hear for one moment, this is really true. There's a real confidence in your mind, even for just one moment. That's the quality of the Dharma. Because then you become a good person. Then in all your activities, you will be peaceful and subdued. Whatever you do will be pleasing to others. It is said that bodhisattvas engage in activities that are pleasing to others. Even, for example, you love your dog. The dog will stay with you. That's also the quality of love. So in this way, reflect. Như vậy thì thầy đã nói là 6 ba la mật đấy chính là cái thể hiện cái sự tự nhiên của tình yêu thương và lòng bi mẫn. Tất cả mọi chúng sinh ai cũng có tình yêu thương và lòng bi mẫn. Thế nhưng ngài nói rằng tại sao lại hóa hiện thành những cái hiện tướng khác nhau ở trong cái cuộc đời này? Đó là lý do, đó là tại vì chúng ta phải quan sát rằng chúng ta
So the compassion that is infused with love. So it's a basis of 6 parameters, and even though there's much to be said about the 6 parameters, they all are connected to love and compassion. So when you meditate on love and compassion, you have to see whether or not this love actually pervades all sentient beings. As I mentioned before, think about an enemy who really hurts you, and bring that person to mind. How do you feel? And if you really feel compassion for him, then you're good. Then you can have trust in your compassion. So infused with love means that you wish, may they all be happy in this world. Again and again you meditate on that. So there's many different planets like that. There's limitless world system. There's many in number, but in brief, in the 37 Bodhisattva practice, it says all appearances are one's own mind. There is nothing that goes beyond your own mind. So if you just know your mind is like space. And so therefore, if you cultivate love, it pervades to that extent, like space. What's a sign of pervasiveness? The Buddhas with all-knowing mind, they know the suffering and the happiness and the karmas and so on of all sentient beings. That's a sign that the Buddhas pervade all sentient beings. When we take the refuge vow, first we take refuge in the Buddha. We say the heart essence of the Buddha is your own wisdom. For example, what do you want? I want to take the refuge vow. This wish, I want to take the refuge vow. I want to keep the precept. I have received the refuge vow. So these 3 kinds of state of mind, you want to keep the refuge vow. This is one mind, one continuum of mind. So what is the precept of refuge to keep? It is not to harm others as much as you can. It is to help others as much as you can. Even if you can't give them anything, at least you have the aspiration to benefit them. So the essence of the Buddha is your own wisdom. The essence of the Dharma is love and compassion. So why is that? You want to be free from suffering. The antidote to self-grasping is love. Cultivate love and compassion. That's the essence of the Dharma. The 84,000 Dharma teaching come down to one single thing. And what's that? That is what you have to get. What you have to acquire is love and compassion in your mind stream. And so this love and compassion, this is what melts this solid ice block of self-grasping. So that is why the heart essence of the Dharma is love and compassion. Your real refuge is love and compassion. When you take the refuge vow, in the Buddha Dharma, it is said that temporarily you will always take birth in the higher realms, and ultimately you attain enlightenment. That is already decided, that's sure. Does it mean that the Buddha go together with you? He doesn't go together with you. What goes together with you is love and compassion. Even if you say, I don't want to, if you have love, you will naturally be born in the higher realms, because you will naturally practice generosity, ethics, and patience, and so on. You will take birth as a human, and so on. Endlessly, this love cannot be spoiled. So then you find that it is really true that what the Buddha Dharma says. This is how the 3 jewels protect me. In all lifetimes, there is an ocean, there is sentient beings, there is ice blocks. Sentient beings and Buddhas are one in nature. That's true. Ice is water. There's no more doubt at all. So if you really understand that, you come to that understanding. If you really know how to think about it properly, and you cultivate a trusting faith. This is how real trust in karma arises. Then you will really know how to hold on to love. Even if you don't know anything, if you only know how to recite Om Mani Padme Hum mantra, if you have the wish to bring happiness to all beings, that's enough. There's nothing else to be done. If you would just think in this way, that would be so excellent.
và các vị Bồ Tát, trí tuệ của các ngài, trí tuệ toàn tri bởi các ngài đã hoàn thiện tình yêu thương và lòng bi mẫn. Đó chính là một những cái phẩm tánh tuyệt vời của chư Phật và Bồ Tát. Khi chúng ta thực hiện lời thệ quy y thì tất cả những cái điều quy y đó cũng là tinh túy những cái lời dạy của chư Phật. Khi mà chúng ta, tại sao chúng ta phải đi quy y? Lúc đó trong lòng chúng ta phát khởi một mong nguyện rằng con mong muốn được quy y, con mong muốn được quy y để có thể đem lại hạnh phúc cho tất cả những cái chúng sinh khác. Cái sự mà chúng ta suy nghĩ về việc đem lại hạnh phúc cho tất cả những chúng sinh khác trong một thời buổi khác như vậy, hãy duy trì nó để nó trở thành một cái dòng suối tương tục của dòng, thành một cái dòng tâm thức luôn luôn được tương tục, luôn luôn được xoay chuyển như vậy. Và dù cho đến nào đi chăng nữa cũng đừng bao giờ xa rời cái mong nguyện được làm đem lại hạnh phúc cho tất cả chúng sinh. Khi mà chúng ta có thể giúp được một cái chúng sinh đang thống khổ, hãy giúp đỡ chúng sinh ấy hết sức mình. Còn nếu chúng ta không giúp được thì thật sự lúc đó chúng ta cũng phải phát khởi được cái mong nguyện mong cái chúng sinh được giải thoát, mong nguyện đem lại hạnh phúc cho chúng sinh, cho mọi chúng sinh. Là đó chính là tinh túy của tất cả những cái giáo huấn của chư Phật. Tinh túy của chư Phật chính là tình yêu thương và lòng bi mẫn, và tình yêu thương và lòng bi mẫn chính là liều thuốc đối trị duy nhất đối với cái tâm kết ngã. Đức Phật đã giảng dạy rất là nhiều giáo pháp, 8.400.000 pháp môn của Đức Phật đều quy tụ lại trong một tinh túy duy nhất, đó chính là tình yêu thương và lòng bi mẫn. Chính tình yêu thương và lòng bi mẫn này là sướng buồn, là hơi ấm xua tan đi tất cả những cái sự bám chấp đóng băng. Chúng ta sự bám chấp đóng băng và tâm trí của chúng ta, bởi vì có sự chấp ngã cho nên mới đóng lại thành tảng băng. Còn và khi có được cái tình yêu thương và lòng bi mẫn thì chính cái hơi ấm của tình yêu thương và lòng bi mẫn sẽ xua tan những cái tảng băng ấy, làm cho tảng băng ấy để ra nước và hòa làm một với đại dương. Và như vậy đó chính là tinh túy của tất cả giáo pháp. Khi mà chúng ta nhận những cái lời nguyện quy y, hãy hiểu được rằng những cái lời nguyện quy y ấy cũng chính là những cái lời nguyện để hiểu tình yêu thương và lòng bi mẫn. Chính cái sự giữ gìn tình yêu thương và lòng bi mẫn đó là lúc mà chúng ta thực hành giáo pháp, và nhờ cái sự thực hành giáo pháp với tình yêu thương và lòng bi mẫn đó, chúng ta sẽ đem lại cho chúng ta được cái lợi ích tạm thời là được tái sinh ở những cõi cao và đạt được cái lợi ích rốt ráo là đạt được giác ngộ. Cái điều này chính là điều mà Đức Phật đã nói, vì vậy chúng ta hoàn toàn tin tưởng và không hề có bất kỳ nghi ngờ gì cả. Và thực ra khi mà chúng ta đi từ đời này qua đời khác, chúng ta sẽ chẳng đem lại những bất cứ điều gì, mà chỉ có cái tâm yêu thương nó là đi theo với chúng ta mà thôi. Nhưng cái tâm yêu thương ấy mới là nền tảng, mới là cái nhân cho những cái hạnh phúc chúng ta đạt được vì tạm thời hay rốt ráo. Và nhờ vào cái tâm yêu thương đấy mà tất cả những cái gì chúng ta làm đều sẽ trở thành những cái hạnh toàn thiện, đều sẽ trở thành 6-3-5 mật. Còn nếu và khi trên cái thực hành hạnh và toàn thiện của chúng ta không hề bị hư hại, không hề bị ô nhiễm bởi những sự chấp trước. Và vì vậy khi chúng ta nói được rằng là mong nguyện sự gia hộ của Tam Bảo, mong nguyện sự bảo vệ của Tam Bảo, thì chúng ta phải hiểu được cái sự gia hộ, cái sự bảo vệ nó đến từ đâu. Tất cả những sinh trên đời này, và chúng ta thấy rằng tư chư Phật thì tưởng như đại dương, như nước ở trong đại dương, còn chúng ta thì như là những tảng băng đang trôi. Về mặt bản chất thì những cái tảng băng ấy là nước ở trong đại dương là một, không có điều gì để nghi ngờ về điều đó cả. Và bởi vì hiện giờ chúng sinh bị che chứa tạm thời cho nên nó bị đánh thành những tảng băng. Khi mà chúng ta hiểu được điều đó thì lập tức chúng ta có được một cái lòng tin xác tín, hoàn toàn không hề nghi ngờ gì về những cái giáo huấn của Đức Phật, và hoàn toàn không hề nghi ngờ gì về sự vận hành của nghiệp nhân và quả. Vì vậy luôn luôn trong mỗi thời mỗi khắc hãy nhớ nghĩ, hãy quán tưởng về điều này, và hãy quán tưởng về những cái phẩm tánh tuyệt vời của tình yêu thương lòng bi mẫn của Bồ Đề Tâm. Điều này là hết sức trân quý. So you have to see for yourself whether or not immeasurable love has arisen in your mind. This is what I myself do. In the past, many people have encountered difficulties in a country. For example, there's an earthquake in a country. And then if you know somebody, so, oh, and is there somebody I know there? Or there's a disciple there? That's how I think, for example. Or if there's something happens in a country, and then I remember, oh, I have a friend there, I wonder if something happened to them, and so on. So then love arises. But then you have to see whether this love is pervasive or not. And if real immeasurable love arises, wherever there is suffering, immediately this feeling of suffering will come to you, whether it's a human or an animal, whoever. You recognize that suffering, like the feeling that comes to you, but that's the condition. But where is the cause? The cause are the afflictions. The biggest problem in the world is wars nowadays.
Because naturally people experience impoverishment and so forth, different kinds of suffering. But the biggest suffering really is wars. Some people fight wars their entire lifetime in a country. Why do they do that? People fight between countries. Why is that? It's because of anger, of hatred. Where's that hatred? Where's the cause? In a previous life, they engage in similar actions. They accumulated karma with anger and jealousy. And the full maturation result, first of all, for a long time, they experience the suffering of the hell realm. Then after they are liberated and they're again born as a human being, they experience the suffering corresponding to the cause and the the result, that is the environment where they take born. So again, they engage in similar actions. They harm others. There is the experience corresponding to the cause and the activity corresponding to the cause. But in brief, you recognize your own anger. You recognize your own jealousy within your mind. Recognize all of this karma, all of this suffering. It comes from from anger, from jealousy. If you're able to identify that within your own mind, and whenever your own anger and jealousy arise within your own mind, you recognize that if you're not able to eliminate it, actually the hatred, the anger, the jealousy of all beings in the three realms of samsara and your own is the same. If you know that if I'm able to let go of my own hatred, then their hatred becomes a little lighter. This is what my own root guru taught me, and this is what I believe in. And this is actually the ultimate way of practicing Donglen. When an afflictive emotion arises, you recognize that self and other have the same affliction. Self and other are not separate. Whatever is the suffering in this world, for example, in Africa, the impoverishment, for example, comes from greed, and greed comes from attachment. The 6 afflictive emotions, actually by nature, are the 5 wisdoms. And why do we call them 5 affliction? So actually we sometimes say 5 or 6. It is because of attachment that comes greed, or from attachment comes compassion. That is why it is said that the biggest problem comes from this attachment. For example, you see something beautiful, your mind becomes caught up in that, and then when you die, you kind of melt with that object. It's a kind of hungry spirit that takes birth in that object. So it comes from stinginess and greed. The opposite of that is love, infused and compassion. If you have love, when you direct it towards higher beings, it becomes an offering. If it is directed to sentient beings, it becomes the 6 paramitas. The essence of love is the same. If you offer it to the higher ones, it becomes the 7 branches. So when you make offerings, it becomes an offering to higher beings and generosity to sentient beings. So basically, you recognize each and every afflictive emotion as it arises, and recognize this is the result that will come from this affliction. Then this is the antidote to this affliction. Then you practice. And this is basically how you cultivate a relative bodhicitta in your mind. So again and again, bring the suffering of this world to your mind. A feeling will arise. For example, there's an earthquake and the people lose their house, or somebody throws a bomb and the house collapses. How much do we suffer if you're just a little bit sick or a little bit pain? So if you see the cause and effect relationship, you will really understand how it all comes from the causes of afflictions. So this is what I advise my Dhamma friends to reflect upon, because this has benefited me personally greatly. So this is a very important thought.
khi mà trong